quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay là tủ quần áo mới của chị nè. Chúng ta có 2 ngăn kéo đều đựng đầy đồ rồi nè. Và ở bên hông chúng ta còn có một mái tóc giả nữa nè. Còn bên này chúng ta có một cô nàng búp bê rất là xinh xắn. Và bây giờ thì chị sẽ bắt đầu cho búp bê đội mái tóc này vô nhé. Và sau đó thì sẽ thử những cô bộ đồ của ngày hôm nay nha. Và sau khi chơi xong rồi thì chị sẽ cất vô như ban đầu nè. Và sau đó thì chúng ta sẽ cất vào tủ sách của mình nhé. Rất là gọn gàng luôn đúng không nè. Và bây giờ thì chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ in những cái tờ giấy này ra nhé. Hoặc là các em có thể vẽ tùy theo khả năng và sở thích của mình nha. Các em nhớ là chúng ta sẽ cắt theo những đường viền này nhé. Các em hãy chuẩn bị cho chị thêm một tờ giấy A4 màu trắng nữa nhé. Nó có kích thước vừa với cái tủ của mình nè. Và sau đó chị sẽ sử dụng băng keo 2 mặt loại dày nè. Và chúng ta sẽ dán ở giữa tờ giấy nhé. Và dán ở những chỗ này nữa nhé. Tiếp theo thì chị sẽ gỡ phần giấy của băng keo 2 mặt ra nè. Và sau đó thì chị sẽ dán cái trang nền có hình cái tủ lên nhé. Và với tờ giấy còn lại thì các em hãy cắt đôi ra nha.
Và để có thể kéo cánh cửa tủ ra một cách dễ dàng thì chị sẽ sử dụng băng keo màu giống như vậy nhé. Các em hãy dán giống như của chị nha. Và chúng ta cũng sẽ làm tương tự như vậy đối với cánh tủ còn lại nhé. Tiếp theo chính là cắt đôi cái cánh cửa tủ này ra nha. Và sau đó các em sẽ dùng băng keo trong để dán những cái cánh tủ này lại nhé. Tiếp theo chính là sử dụng băng keo hai mặt dán ở đằng sau của những bộ quần áo nè, những đôi giày và những túi xách nè và cả mũ nữa nhé. Và sau đó các em hãy sắp xếp theo sở thích của mình nhé. Và đối với mái tóc thì chúng ta sẽ ghép hai phần này lại với nhau và sử dụng băng keo trong nhé. Các em đã biết làm phần mái tóc rồi đúng không nè? Và để cho mái tóc không bị rơi ra thì chúng ta cũng sẽ sử dụng băng keo hai mặt dán ở mặt đằng sau nhé. Và các em cũng sẽ làm tương tự như vậy đối với búp bê để khỏi bị rớt ra nha. Và chị đã làm xong rồi nè, bây giờ tới lượt các em nhé. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share